Từ tư thế ngồi thư giãn, ta hạ mông sang bên phải, duỗi chân trái, gập chân phải vào, hít vào, nghiêng người sang bên trái, ép lườn trái, hít thở sâu. Hãy cố gắng kéo giãn lườn bên phải, mở vai phải, mắt nhìn lên, hít thở sâu, siết bụng vào, hít vào, thở ra, đổi chân, duỗi chân phải ra, hít vào, thở ra, ép lườn phải xuống, kéo giãn lườn bên trái, nắm tay trái vào gót chân thì càng tốt. Hít sâu, thở ra, mở vai trái lên một chút, mắt nhìn lên trần, siết chặt bụng và hít thở sâu ở đây. Hãy theo dõi hơi thở. Hít vào và thở ra. Ta thư giãn, mắt nhắm nhẹ, ngồi thẳng lưng, thả lỏng hai vai. Theo dõi hơi thở. Lần thứ hai, duỗi chân trái, hít vào, thở ra, nghiêng người sang trái, ép lườn trái xuống, ép sát lườn trái vào đùi, kéo giãn lườn bên phải, ngửa mặt nhìn lên, siết chặt bụng vào, đừng thả lỏng. Mỗi một hơi thở, lần từng ngón tay của chúng ta về trước. Hít vào, thở ra, đổi chân, hít sâu, thở, nghiêng người sang bên phải, kéo giãn lườn trái. Hãy theo dõi hơi thở, tập trung vào hơi thở, siết chặt bụng, thư giãn tâm trí, thả lỏng xương quai hàm. Hít sâu, thở ra, ta thư giãn, ngồi thẳng lưng. Lần thứ ba, hít vào, thở ra, ép lườn xuống, ngửa mặt nhìn lên, siết chặt bụng. Hít thở sâu, lần từng ngón tay xuống dưới sàn, đưa vai về trước. Hít thở đều. Hít sâu, thở ra, đổi bên. Hít vào, thở ra, nghiêng người sang phải, ép lườn phải. Mỗi một hơi thở, ta lần tay phải về trước, kéo giãn lườn bên trái. Hít sâu, thở ra, mở vai trái ra sau thêm một chút, siết chặt bụng vào, hít thở đều đây. Thả lỏng khuôn mặt ra. Hít sâu, thở ra, chúng ta thư giãn. Từ tư thế ngồi quỳ trên gót chân, ta hạ mông sang bên phải, duỗi chân phải ra, úp mu bàn chân trái, đan hai lòng bàn tay vào nhau, đặt xuống lòng bàn chân phải. Hít vào, kéo thẳng chân lên. Hít thở sâu ở đây.
Mỗi một hơi thở cố gắng đẩy thẳng lưng, mở lồng ngực, đẩy thẳng đầu gối, kéo giãn gân kheo. Hít sâu, thở ra từ từ, hạ chân xuống. Úp mu bàn chân phải và duỗi chân trái. Đặt hai bàn tay xuống dưới lòng bàn chân. Hít sâu, kéo thẳng chân lên. Hít sâu, đẩy thẳng đầu gối. Hít thở đều đẩy. Hãy theo dõi hơi thở, thư giãn trong từng hơi thở. Hạ chân xuống và úp mu bàn chân và thư giãn. Chú ý bạn thả lỏng hai vai ra, mắt nhắm nhẹ và theo dõi hơi thở. Lần thứ hai, đặt lòng bàn tay xuống lòng bàn chân phải. Hít vào, đẩy thẳng đầu gối. Thở ra nhẹ nhàng. Nếu tốt hơn rồi, bạn có thể ôm vào bụng chân, kéo cao chân lên, ép ngực vào đùi. Cố gắng đẩy thẳng lưng lên. Hít thở sâu, đổi chân. Hít vào, kéo thẳng chân lên. Hít sâu, đẩy thẳng đầu gối. Thở ra từ từ. Mỗi một hơi thở, hãy mở lồng ngực lên, kéo sát chân, ép ngực vào đùi, kéo giãn gân kheo và hít thở sâu ở đây. Hít sâu, thở ra. Chúng ta thư giãn, mắt nhắm nhẹ, thả lỏng hai vai. Ngồi quỳ trên gót chân, thư giãn. Ta mở rộng hai đầu gối bằng vai. Đặt hai tay ra sau lưng. Hít vào, thở ra từ từ. Chống tay xuống gót chân. Thả lỏng cổ. Mở căng lồng ngực. Hít thở sâu ở đây. Mỗi một hơi thở thì cố gắng mở căng ngực hơn. Đẩy hông về trước. Hít vào, thở ra. Ta cúi xuống, chuyển tư thế em bé. Thư giãn. Thả lỏng hai vai. Thả rơi khuỷu tay xuống sàn. Hít thở đều. Lần thứ hai, quỳ trên hai đầu gối. Hít vào, thở ra. Chống từng tay xuống gót chân. Khi bạn tốt hơn rồi, bạn có thể ngả ra sau bằng cách đưa tay ra sau. Hít thở sâu. Đẩy nhẹ hông về trước. Mở căng lồng ngực, nhấn vào lưng trên. Hít vào từ từ. Ngồi dậy. Thở ra. Ta chuyển tư thế em bé. Thư giãn. Hãy điều hòa hơi thở. Thư giãn trong từng hơi thở. Chuẩn bị lần thứ ba. Đầu gối mở rộng bằng vai. Hít vào. Thở ra. Chống tay xuống gót chân. Mở căng lồng ngực, cải thiện tư thế. Mỗi một hơi thở, đẩy ngực lên, nhấn vào lưng trên.
ngửa căng cổ, kéo giãn cổ, tác động vào tuyến giáp và cận giáp. Thả lỏng đỉnh đầu, thả rơi đỉnh đầu xuống sàn giúp cải thiện trí nhớ. Hít vào và thở ra, chuyển tư thế em bé thư giãn. Ta ngồi, ép hai cạnh trong bàn chân xuống, hai gót chân sát vào mông, hai tay chống vào gót chân. Hít vào, đồng thời đẩy hông về trước, mở căng lồng ngực, thả rơi đỉnh đầu xuống sàn. Hít thở sâu ở đây. Hít vào và thở ra, ta từ từ hạ hông xuống, thư giãn, thả lỏng vai, theo dõi hơi thở, thư giãn trong từng hơi thở. Lần thứ hai, hai tay chống vào gót chân, hít vào, đẩy hông về trước, mở căng lồng ngực, mở hai vai ra sau, giúp lưng đỡ gù, cải thiện tư thế. Mở căng lồng ngực, giúp cải thiện hệ hô hấp và tăng cường hệ miễn dịch. Thở ra, ta hạ hông xuống, thư giãn. Nếu bạn thấy mỏi đầu gối, bạn có thể duỗi chân ra, đặt tay trái lên bàn tay phải, hai ngón tay cái chạm vào nhau, mắt nhắm nhẹ, thư giãn ở đây. Tiếp tục lần thứ ba, áp hai cạnh trong bàn chân xuống sàn, hai gót chân sát vào mông. Hít vào, đẩy hông lên, mở căng lồng ngực. Bạn hãy thả lỏng cổ ra, thả rơi đỉnh đầu xuống sàn. Nếu bạn thấy chóng mặt thì hãy mở mắt ra. Khi bạn ngả ra sau, bạn thấy khó chịu hay chóng mặt thì có thể ngóc đầu lên cũng được. Hít sâu, thở ra, hạ mông xuống. Ta thư giãn. Úp mu bàn chân xuống, chuyển tư thế em bé và thư giãn ở đây. Từ tư thế Savasana, hai chân tách ra mép thảm, thả lỏng cơ thể. Hít thở đều. Ta co hai gót chân sát vào mông, hai bàn chân song song và mở rộng bằng vai. Hai tay chống ngược lên vai, mũi tay chúc xuống. Hít vào, đẩy hông lên, đẩy mạnh cánh tay thẳng lên. Và hít thở sâu ở đây. Hãy thả lỏng đỉnh đầu, thả rơi đỉnh đầu xuống sàn, cải thiện trí nhớ. Hít sâu, ta xô nhẹ vai về trước, thở ra nhẹ nhàng. Mỗi một hơi thở hãy cố gắng đẩy vai, mở lồng ngực về trước. Hít thở đều. Hít vào, ngóc đầu lên. Thở ra, ta đặt gáy xuống sàn và duỗi hai chân ra, thư giãn. Hãy thả lỏng vùng lưng, thả lỏng vai. Tiếp tục lần thứ hai. Hai chân co đạp sàn, gót chân sát vào mông, hai tay chống ngược lên vai. Hít vào, đẩy mạnh hông lên. Hít thở sâu ở đây, bạn có thể bước hai chân vào gần hơn một chút, xô nhẹ vai về trước. Mỗi một hơi thở hãy xô nhẹ vai về trước, đẩy đầu gối thẳng dần lên, đẩy cao ngực. Hít thở đều và sâu. Hít vào, ngóc đầu, hạ gáy xuống và duỗi chân ra. Ta thư giãn ở tư thế Savasana. Hãy thả lỏng lưng. Hít sâu.
thở ra nhẹ nhàng. Lần thứ 3, hai chân song song mở rộng bằng vai, hai tay chống ngược lên vai, hít vào. Thở ra nhẹ nhàng giữ ở đây. Bạn có thể bước hai chân vào hoặc bước hai tay vào. Hít thở đều và sâu. Thả rơi đỉnh đầu xuống sàn. Tư thế này giúp mềm dẻo linh hoạt cổ sống, giúp khai mở các luân xa. Hít vào, ngóc đầu lên, hạ gáy xuống và chúng ta duỗi chân, thư giãn. Đưa hai tay lên đầu. Hít vào, bật người ngồi dậy. Thở ra, từ từ vươn dài người về trước. Mỗi một hơi thở, hãy vươn dài người về trước. Hít vào và thở ra, chúng ta nằm xuống, thư giãn ở tư thế Savasana.